Trời ơi, một nửa hiệp. Lần này á là chị em mình đi đây là đi tìm kiếm cái sự mạo hiểm và những cái điều bất ngờ. Mình không biết là mình sẽ đi mấy ngày và khi nào sẽ trở về. Đi chừng nào hết tiền thì về. Làng này nó có tên là làng Barjac. Công viên chức nhà nước, viên chức nhà nước cũng tham gia đình công và phản đối chính sách của tổng thống. mà mình mặc cái áo dài á, xong mình chặt Rất là đẹp luôn. Vous étiez au Vietnam. Comment vous vous sentez sur le pays Vietnam? Que les gens étaient très ouverts, très sympas. Oui. Et j'adorais la cuisine aussi. Ah, Et puis les filles étaient belles. ah c'est vrai. Très belles. Très belles. Vô cùng sạch sẽ. Cái làng này gọi là làng bio đúng không chị? Đúng rồi, và những cái sản phẩm làm ra ngôi làng này thì đều là không có chất hóa học. Có hoa ra là đẹp nữa, ôi đèn mimosa. Wow, dễ thương không? Dễ thương quá. Và những cái dải sương mù từ xa rất là dễ thương. Tôi coi thử giá nhà nha. Bao nhiêu chục. Cái thành này nó được xây dựng từ cái thời La Mã lận các bạn, từ hồi thế kỷ thứ 12 lận. Wow. Bây giờ là 6 giờ 45, 7 giờ kém 15 rồi và trời thì vẫn còn tối. Hai chị em mình đang ở cái trạm xe buýt, mới sáng sớm hai chị em dậy 5:30 đã dậy rồi. Lò mò chuẩn bị đồ và bây giờ đã ra tới cái trạm xe buýt rồi. Ở đây thì cũng tương đối có người. Mặc dù trời tối nhưng mà cái khu đón xe này nó cũng rộng rãi và nó cũng tương đối có người, cho nên là cũng không có bị một mình. Từ ngày mà đi quay phim tới giờ là chưa bao giờ mình đi vào cái giờ mà nó sớm sủa và trời nó còn tờ mờ như thế này. Và bữa nay mình có bạn đồng hành với mình cùng ở đây. Đây là em Quỳnh. Chào các bạn. Hôm qua nay hành trình bắt đầu thì em thấy thế nào? Bắt đầu là mình xe đưa đón rất là thuận lợi luôn á. Lúc mà mình book xe BlaBlaCar là xe tới gần như tận nhà để đón. Thì rồi cũng có anh lo đưa ra khoảng 100-200 mét. Rồi xe đón đưa tới tận cái chỗ ở cái khách sạn luôn. Rất là thuận lợi đúng không? Chú chạy xe đó là tụi chị em mình đi chung cái xe với người khác đó các bạn. Họ đi rồi mình đi ké, mình gửi tiền xăng cho họ thôi đó. Ngày hôm nay tụi mình đi sớm. Đi sớm là tại vì không có xe buýt, nếu đi muộn hơn thì không làm gì được hết á. Bây giờ một là 7 giờ kém nó đi, hai là 11 giờ mấy nó mới có chuyến. Thì bắt buộc là trời tối chị em mình vẫn phải đi sớm. Và hy vọng là sẽ thu thập được nhiều thông tin thú vị trong cuộc hành trình này cho quý vị và các bạn coi nha. Ở nhà hoài thì không sao, mà mình bước ra đường một cái là bữa nay bắt đầu bệnh rồi thưa các bạn. Nhưng mà không sao, mình đã có uống thêm một số viên để tăng năng lượng. Và đã nhờ em Quỳnh chuẩn bị đồ ăn sáng, mình đã ăn đầy đủ rồi, ăn uống đầy đủ rồi, cho nên là hy vọng rằng ngày hôm nay mình sẽ có đủ sức để tham quan. Xe đến rồi đây các bạn, cách trễ 15 phút. Nãy giờ chị em mình ngồi chờ, may mà cũng có người khác ngồi chờ cùng. Hello, Tom Papa, hello. Tiền đi xe bus. Đây là tiền lượm lặt được trong cái túi nhỏ của mình. Không qua buộc aller ở Barjac. Ah ben, vos jambes? Mais non. Je sais pas. C'est vrai, il est tombé en panne. Je crois, regardez, mais je crois qu'il est en panne. D'accord, merci. Mình sẽ đi theo các bạn kia tại vì chuyến xe mới tới này cũng không phải là xe của mình thưa các bạn, mà là xe của mình tuyến của mình nó đã bị hư. Xe bị hư cho nên các bạn kia cũng đi cùng chuyến với mình, cùng hướng với mình. Bây giờ các bạn người địa phương cho nên là các bạn đang chạy đi đâu đó, mình coi thử coi, chạy theo. Xe bị hư. Có một chuyến xe kia nhưng mà không biết có phải xe mình không, kệ mình cứ tới coi thử em. Thật là chuyến phiêu lưu đã bắt đầu thưa các bạn. Chạy. Mới sáng sớm rồi đã chạy rồi. Em 15 đâu? Có không? Là phía trong á hả? E95. Ok em 15. Rồi bây giờ vậy là mắt chị bị cận thị rồi em ơi. Bây giờ chị tới đây rồi mà chị cũng thấy nhòa nhòa nè. Nhưng mà chị đoán được là số em 15 nhưng mà nhòa nhòa.
Il est tombé en panne, madame? Oui. Ah, il est retourner là-haut. Ah, il faut retourner. Oui, je vais passer là de toute façon. D'accord, merci beaucoup. Oui, en tout cas, on doit retourner là-bas. Mà chưa biết mấy giờ. Cô nói không biết nhưng mà sớm nhất có thể cô sẽ tới, cô đón mình. Cứ coi Xe đang hư hay sao? xe này là nó bị blockade, có nghĩa là nó bị tự nhiên nó không có hoạt động nữa. Nó đang hư, nhưng không hoạt động nữa. Và bây giờ thì cô nói mình quay lại cái trạm xe hồi nãy, có thể người ta sẽ thay thế một cái xe khác, và kiểu gì thì cổ cũng đi ngang qua đó để đón mình, cho nên cứ lên đó chờ cổ thôi. Trời sáng lên rồi không sao. Trời biết vậy hồi nãy mình ở nhà mình ngủ thêm tí nữa cho nó ấm áp hơn. Hai đứa lăn qua lộn lại rồi ra khỏi giường. Cùng với chị em mình là cũng có. Hả? Ai nói gì đó? Nhanh bus. Chạy. Hai cô đi trước. Hai cô đi trước nữa là đây. Chạy. Cô đi cùng chuyến với mình và cô đã uống xong bình trà rồi, giờ cô quay ra rồi đó. Hai chị em mình thì vẫn còn ngồi đây ăn bánh uống cà phê. Chị để ý coi xe nó đậu khúc nào, nó đậu khúc. Không, chị chỉ cần nhìn mấy cô này thôi, cô chạy thì mình chạy. Tức là trong tầm ngắm của mình là được. Ấm quá. Cuối cùng thì cũng có một chuyến xe buýt cát để thay thế cho mình. Ở Việt Nam thì mình hay thấy mặt trời nhô lên từ mặt biển, còn ở đây thì mình thấy mặt trời nhô lên phía sau rặng núi. Mình nghĩ đây là một cái thị trấn nhỏ ở cái vùng thôn quê. Và phía trước mặt thì mình thấy có cái tháp chuông nhà thờ, thì mình nghĩ rằng là có thể rằng trên đó nó sẽ có một số câu chuyện gì hấp dẫn chờ đợi chị em mình ở trên đó. Chứ dưới đây giờ không có ai hết trơn á, các bạn thấy coi nè, ở đường xá nè, xung quanh có ai đâu, có một vài chiếc xe thôi. Em Quỳnh vừa rất là nhanh nhạy đã nhìn thấy cái văn phòng du lịch ở phía bên kia, và như lại vậy là hai chị em mình tới đó coi có thông tin gì không. Nhưng mà chị nghĩ hơi sớm á Quỳnh, ở đây thường họ mới 9 giờ họ mới mở cửa. Hai chị em mình đi tới đây thì các bạn thấy không, không có ai hết, hoàn toàn vắng lặng. Nắng sớm mai đã lên rồi ha, lên hồng rực rỡ. Chuyến xe giống như xe buýt hồi xưa á. Thưa các bạn, làng này nó có tên là làng Barjac. Và đây là một trong những cái ngôi làng mà nó cũng khá là đặc sắc. Và như các bạn thấy, cái kiến trúc chung của cái vùng này nó hoàn toàn khác với kiến trúc của vùng mình ha. Nếu như vùng mình thì kiến trúc chung là cái kiến trúc có gỗ, ốp gỗ khắp nơi cả trong lẫn ngoài. Thỉnh thoảng thì cũng có những cái ngôi nhà bằng đá, nhưng mà ở đây thì dường như mình thấy rằng là toàn bộ nhà cửa ở đây đều được xây dựng bằng đá cả. Bởi vì cái đặc trưng của cái vùng này là một cái vùng đá vôi, cho nên không chỉ riêng là cái ngôi làng này thôi đâu, mà toàn bộ cái vùng này. Hôm qua khi mà mình đi trên xe thì mình cũng đã thấy là có rất là nhiều cái ngôi nhà bằng đá rất đẹp, và những cái mái ngói của nó thì khá là cổ kính và nó chen vào nhau, nó tạo thành một cái ngôi làng như vậy. Mình nhìn từ xa rất đẹp. Và đây là những cái loại dây leo ở trên tường, nó leo từ cái nhà bên kia leo tuốt qua tới nhà bên này. Em Quỳnh của mình đi đâu rồi? Quỳnh ơi, đừng nói có anh nào hốt rồi nha. Cái ngôi nhà này nó cũng lạ quá ha, sao người ta lại trang trí tiệm cà phê, phải không? Đúng rồi, tiệm cà phê hoặc nhà hàng gì đây. Cái phong cách trang trí rất là nông thôn nè, hoa cỏ treo khắp nơi, gỗ ghiếc rồi các thể loại. Có nón, cái nón giống nón Việt Nam nè. cái nón này giống cung hút trong mấy phim Trung Quốc. Mà nó đang lát rồi chứ nó không phải bằng ấy như mình. Đồ trời ơi, một nửa hiệp ha.
Phải cúi đầu xuống có vẻ rất là bí ẩn, bí hiểm. Wow, để coi coi. Wow, các bạn thấy cái phong cách trang trí của vùng đồng quê nè. Lá liếc rồi hoa cẩm tú cầu đã khô rồi. Những cái thanh gỗ. Bonjour. Wow, son chảo treo lủng lẳng đây. Hủ. Wow, rất là thú vị với cái quán này ha các bạn ha. Hả? Boutique gì? Đâu? À, Boutique Fleur. À, vậy là cái tiệm bán hoa. Đây là cái tiệm bán hoa. À, tiệm bán bông. Rồi. Còn đây hình như là những cây ô liu thì phải á. Mọi người đang nhìn chúng ta. Bonjour. Mọi người đang rất là vui vẻ. Họ thấy có ở đây là phòng trà, nó có tên là Lou Chocolat và Épicerie Fin, tức là những cái gia vị, những loại gia vị và tiệm bán bông. Wow, toàn bộ các cái dãy nhà là nó nối liền với nhau ha các bạn ha. Nó làm thành một cái tòa nhà rất là lớn luôn. Nó kéo dài qua bên kia. Có nắng lên rồi. Có hoa ra nè, đẹp nè. Đèn mimosa. Wow, bắt đầu có màu sắc nè của trưng bày hoa ra đó. Chắc là lát nữa mình xuống thì hoa sẽ rực rỡ khắp ở bên ngoài này. Hồi nãy chỉ có mấy cái kia thôi, mấy cái đồ trang trí thô thôi mà chưa có hoa. Bây giờ có hoa vô rồi, có mimosa và một số loại hoa khác. Cuộc sống đã bắt đầu, nhịp sống đã bắt đầu ở tại cái cổ trấn này. Tưởng tượng bây giờ là mùa xuân hoặc là mùa hè, mùa thu thì cây cối ở đây hoặc là nó sẽ xanh hoặc là nó sẽ rực rỡ sắc màu. Nhưng bây giờ là mùa đông, tháng 2 vẫn là mùa đông, cho nên những cành cây rất là khẳng khiu, trơ trụi lá. Nhưng mà mùa đông thì nó có vẻ đẹp của mùa đông, phải không các bạn? Em thấy ở Savoie dưới nơi này thì em thấy là em thích cái kiến trúc nào hơn? Một bên là gỗ, một bên là đá. Nếu nói thích hơn thì em thích gỗ hơn. Em thích gỗ hơn hả? Em thích gỗ hơn. Nó hai mái đó, dạ, nó thân thiện hơn. Còn đá thì nó vẫn có vẻ đẹp của đá, nhưng mà em vẫn thích gỗ hơn. Dạ. Vậy hả? Chị thích cả hai. Gỗ thì nó cho cảm giác ấm áp, và đá thì nó cho một cảm giác cũng rất là sao ta khó tả ha. Nó trường tồn, nó vĩnh cửu. Ở ngoài quảng trường thì lúc 9 giờ, hơn 9 giờ thì nhịp sống đã bắt đầu trở nên nhộn nhịp. Nhưng mà bên trong những con hẻm này thì hoàn toàn tĩnh lặng. Và chúng ta có thể nghe rõ những tiếng chim ríu rít trên những mái nhà. Một sự vắng lặng và yên bình đến kỳ lạ. Nó gợi cho mình nhớ đến những cái buổi sáng hồi xưa ở quê, khi mà sáng sớm mình thức dậy mặt trời mới lên và ở vùng nông thôn nó hoàn toàn tĩnh lặng. Hay quá. Cái nhà đá đẹp quá. Các bạn thấy không? Nắng sớm mai nó rọi lên trên những bức tường đá, nó làm sáng lên những ngôi nhà. Quá đẹp. Và hôm nay mình thấy là tụi mình cũng là may mắn đây. Tại vì hồi nãy khi mà xe buýt nó chạy á, nó đi ngang qua một cái vùng sương mù dày đặc, làm cho mình cũng không biết là thời tiết hôm nay như thế nào. Nếu mà sương mù thì rất khó để quay phim. Nhưng mà cuối cùng thì nắng đã lên. Như vậy là chúng ta rất là may mắn. Wow. Những khung cửa sổ nè. Cây ô liu nè em. Đây là cái ô liu nè. Ở vùng này thì nó ấm áp hơn vùng mình, cho nên người ta trồng được những cây ô liu. Cây ô liu rất là to. Những khung cửa sổ, chị nghĩ là ai mà ở trong cái phòng này á, những cái phòng bên trong phía sau khung cửa sổ, dễ thương quá luôn. Nắng ấm lên rồi. Wow. Ở đây là một cái con hẻm nhỏ, thì mình sẽ đổ ra cái quảng trường trước cái văn phòng du lịch á. Ok. Để mình đi tiếp thôi coi. Những cái cửa này nó dễ thương quá đi, mà người ta để cho một cái loại dây leo nó rớt xuống nhà cũng dễ thương. Chị nghĩ mình đi mùa hè thì nó sẽ còn dễ thương hơn nữa.
Những con đường lát đá len lỏi như thế này cũng rất là sạch ha. Rất sạch luôn. Thôi bây giờ mình đi ha. Đi khám phá tiếp coi. Người ta bán nhà nè. Bán nhà Quỳnh ơi. Mua không? Wow, đây có cái code nè. Gắn vô đây là thấy cái thông tin hiện lên nè. Trời, ai mà sớm mai thức dậy trong cái khung cảnh như thế này mình thấy cũng rất là tuyệt vời các bạn ha. Bây giờ tụi mình mặc rất là ấm, nhưng mà mình có cảm giác là nó lạnh lạnh se se cái kiểu của Đà Lạt mình đó các bạn. Đà Lạt bây giờ thì mình không biết còn lạnh không, nhưng mà mấy năm trước hồi mình còn ở Việt Nam thì mình lên đó mình cũng cảm giác là lạnh lạnh se se rất là hay, dễ chịu. Con hẻm này nhìn hướng này đẹp quá các bạn. Những cái khung cửa nó có cái mái vòm này các bạn thấy không? Đó, nó có những vòng cung. Có lẽ rằng ngày xưa cái cửa nó rộng hơn, nó là cái cửa chính, nhưng mà bây giờ người ta lắp cái cửa chính lại rồi chăng? Và người ta để là hai cái cửa sổ. Bonjour. Bonjour nè. Wow. Đó các bạn, những cái tòa nhà bằng đá rất là to nha. Nhưng mà tất nhiên mình nghĩ rằng là trong đó có nhiều hộ gia đình khác nhau, chứ không phải một gia đình ở trong một tòa như thế này đâu. Nó có phía trên và phía dưới. Đó, thậm chí là phía trên cũng phải có thể là 2 căn, 2 hộ, 3 hộ. Mình thấy cái hẻm chút ép mà nó vô được. Wow. Vô luôn. Đằng kia nó có một cái cổng thành, một cái cổng vòm. Có hơi lạnh, se se lạnh nhưng mà không đáng kể. Thích quá à. Ôi mình đụng vô cái nó rớt ra nè. Thấy chưa? Đụng vô nó rớt ra nè. Mình cũng mới đọc ở trên internet thôi thì những cái thành này nó được xây dựng từ cái thời La Mã lận các bạn, từ hồi thế kỷ thứ 12 lận. Ở đây người ta không cho vô, nhưng mà nó có một cái lối đi dài. Và ở trên thì nó có một cái mái vòm. Tất cả đều sử dụng bằng đá, và mình nghĩ là cái chất liệu gắn những cái đá đó lại là cái gì mình không biết, có phải là xi măng không? Vào thế kỷ 12 thì làm gì có xi măng ta. Đó, và người ta đã xây dựng ra những cái mái vòm như thế này. Nguyên một cái dãy hành lang có cái mái vòm đá này luôn mà mình không vô được vì người ta đã rào mất rồi. Bây giờ mình tiếp tục mình đi nha. Em không biết em Quỳnh đã đi đâu rồi, nhưng mà ở đây thì mình thấy là có những cái hành lang để đi lên này. Có một cái đài phun nước, một cái La Fontaine. Wow, hai bên là 2 cái lối cầu thang lên, giống như là nó đi lên những cái đình, những cái chùa ở Việt Nam đó các bạn. Em nghĩ ở đây giống như là thờ để cầu tử vậy, tại vì cô này giống như đang mang bầu. Nhưng mà nó phải có nước chảy ra, nếu như nó đúng là cái nơi để cầu tự sinh con như em nói ha. Thì nó phải có nước chảy ra, nhưng mà không biết sao bây giờ không có nước. Cái nguồn nước là trên cái miệng của cái tự sắc phía sau kìa. Ở đây cái khí hậu của nó cũng là khí hậu của vùng địa Trung Hải. Tuy là nó chưa tới biển, nó không có biển, nhưng mà nó vẫn mang cái khí hậu địa Trung Hải. Cho nên có thể là vì lý do đó mà nhà cửa người ta xây dựng cái gì kia cái Notre Dame hả? Notre Dame. Đúng rồi. Đúng rồi, San là Notre Dame nè, biểu tượng của nhà thờ có cây thánh giá trên nè. Cái lối mà người ta làm 2 cái hành lang 2 bên để đi lên đó, chị thấy nó cũng giống như một số đình chùa ở Việt Nam. Bữa nay mình vừa mới bắt đầu đi thì mình đã có lẽ là bị cảm một chút xíu, cho nên các bạn nghe giọng nói của mình nó cũng hơi nghẹt ha. Sao cứ mỗi lần đi chơi là nó cũng bắt đầu nó cảm. 2 đứa mình đi tới đâu là mèo chó nó welcome, nó đón tiếp khắp nơi. Dễ thương quá hà, tắm nắng đi. Nè, em mèo. Mèo ơi, hỏi nè, mặt của mèo tròn hay méo? Mình nói méo. Méo ơi, méo. Mình là chị em nương tựa nha. Chị em nương tựa đỡ đần nha. Mình đỡ nhau cho nó bớt đần. Chị thấy 2 đứa ngồi cũng giống nhau á. Bánh ra. Đó, ngồi phải như vậy, chân chéo bên này, đuôi để bên kia. Đây là cái lâu đài của ông Bá Tước Vua. Và nó được xây dựng vào giữa những năm 1633 và 1639. Xây cũng nhanh ha. Cái view rất là đẹp. Nhưng mà đặc biệt là ở đây là
Mình thấy có rất là nhiều cái tòa nhà, những cái ngôi nhà cao lên. Mình thấy được cái mái ngói của nó. Wow, dễ thương không? Dễ thương quá. Và những cái dải sương mù từ xa rất là dễ thương. Toàn là nhà bằng đá không. Ở đây phải nói là giàu vì đá. Người ở đây họ giàu vì đá. Có cái cây tro núi nè. Giữa một cái mùa đông sắc màu xám xịt mà có cái cây tro núi hiện lên đỏ rực cũng rất là dễ thương trên cái trên cái nền tường đá. Và đặc biệt là mình rất là thích những cái mái ngói rêu phong này nha. Những cái mái ngói người ta xếp nó dạng như là hình ống, một nửa ống, nó cứ nó chồng lên với nhau như vậy. Dễ thương quá. Ảnh lại tới hướng dẫn viên du lịch á, mình được khỏi ra. Ở Đà Lạt cũng có mà. Ở Đà Lạt mình nói nó cũng bốc hơi. Cái nhà người ta xây theo cái bậc tam cấp lên đó, người ta cũng xây nhiều cái bậc để người ta để những cái chậu hoa đó. Em tưởng tượng nếu như mà mùa hè á, thì cái nhà này nó sẽ rất là rực rỡ. Bởi hoa cỏ người ta có ban công, 2 cái ban công. Và ở dưới thì có cầu thang đá lên, và phía trên thì có cầu thang sắt nè. Một cái là cầu thang đá và cái kia bên này là cầu thang sắt nè. Cái làng này nó có truyền thống là làm tơ lụa. Tơ lụa đó. Những cái nhà máy quay sợi làm tơ lụa nó được thành lập vào thế kỷ beginning, vào đầu thế kỷ 19 à. Đây là một cái cánh đồng, nó được thành lập trên cái nền địa chất của nó là cái vùng đá vôi. Đây là một cái đồng bằng. Và hay hết, tự nhiên giữa đồng bằng nó mọc lên một cái nơi rất là cao như thế này. Để trên đây người ta xây dựng những cái đền đài, những lâu đài thành quách ở trên này. Tòa nhà với dãy cửa sổ màu xanh. Cái màu xanh này em rất là thích luôn á. Vậy hả? Em thích màu này hả? Em giống chị Vân á, chị thấy chị Kim Vân chị cũng sơn cái hệ nhà bếp của chị ban đầu làm bằng màu xanh này nè. Đẹp quá ha. Dễ thương ghê á. Wow. Bên này nó cũng có nè. Nếu cho em một cái nhà ở đây em có thích không Quỳnh? Có thích ở đây không? Thích chứ chị, thích chị. Cái không gian sống luôn á, chứ không phải chỉ là chất liệu. Đúng rồi, đúng rồi. Art brut có nghĩa là nghệ thuật thô sơ. Cái thang để bắt lên cái cây, không biết cây có cái trái gì hấp dẫn không? Mùa đông người ta để thức ăn cho chim vào trong những cái hộp như vậy, người ta gắn lên cây. Còn ở đây thì em nghĩ là cái nhà bếp. Đúng rồi, ở đây người ta nói là có một cái nhà bếp cũ. Và có thể là bây giờ nó sẽ trở thành nhà hàng. Và cái dân số ở đây cũng khá là ít. Đúng rồi. 1962 á, thì dân số khoảng là 1.000 người. Và hiện nay có 1.600 người à. Đến năm 2008 thì lên được 1.500 và hiện nay là 1.600 thì nó sẽ tăng có mười mấy %. Và mật độ dân số thì có đâu 38 người trên 1 km vuông. Nên là thấy thành phố khá là yên khá là yên bình. Thực ra nếu mà để sống thì chị cũng rất là thích sống ở trong cái môi trường như thế này, cái không gian như thế này. Ở trên kia có một không biết là vị thánh nào, hay là chứ không phải Chúa mà cũng không phải mẹ Maria, nhưng mà nhìn xa cái màu đen đen nó làm cho chị có cảm giác giống như là những cái tượng của Ai Cập vậy đó. Nó cho mình một cái cảm giác như vậy. Giờ mình thử mình vô nhà thờ thử. Còn ngay đây thì có một vị thánh nè, bên trên cao nè. Đây có một vị thánh nè. Rọi xuống cửa. Mình có thể vô được nhà thờ không? Mình vô mình nghía qua thử coi, nếu mà họ cho phép. Đây là lần đầu tiên mà mình thấy cái hang đá ở Pháp đó các bạn. Thường ở đây họ ít làm hang đá như bên Việt Nam lắm. Và họ cũng không làm những cái hang đá to, họ chỉ làm những cái nhỏ vừa để ở nhà xíu thôi. Còn đây là lần đầu tiên mình thấy cái hang đá to như thế này ạ. Và thường ở bên này thì hang đá họ làm ở trong nhà thờ chứ không làm ở trước cửa nhà thờ như Việt Nam. Đúng rồi, trong nhà thờ và phải đi vô trong mới thấy. Các cái hộ gia đình thì cũng ít làm lắm, hoặc là có làm thì cũng làm nhỏ xíu à. Chứ không có làm rất là to như ở bên Việt Nam và tạo thành những cái con đường hang đá.
Tại sao ở đây có cái biểu tượng thánh giá và cái mỏ neo lồng vào nhau, thấy không? Nó giống như một cái mỏ neo vậy. Cảm ơn em. Nhà thờ này thì nó bên trong nó cũng là khá là đơn giản so với những cái nhà thờ khác. Mức độ lộng lẫy thì nó không bằng. Đúng là có cái cảm giác là mình đi du lịch hẳn luôn á, tại vì nó có cảm giác là nó mới mẻ, nó tươi mới, nó có một cái gì đó nó khác. Ô, con đường làng nó chạy dài dài dễ thương không? Dạ. Hay mình cứ đi vậy đi hả chị? Anh bưu tá đang đi phát thư. Đây là ngân hàng. Bonjour. Il est là, le monsieur. Qui? C'est lui que vous cherchez là. C'est vrai? Bonjour monsieur. Mua không? Dạ. Em mua ít chút đi hả? Mua đi em, dù trời sớm chỉ vẫn đưa em về. Chút anh bút lắm. Je peux regarder un petit peu autour de votre magasin? Vous emportez ce monsieur chez vous là. Merci. Cà rốt, tí ngòi, khoai tây, hành tím, hành tây, tỏi, chanh, kiwi, bơ, táo, rượu, lê. Có cả bán sách nữa. Nói chung là ở đây là bán tất cả. Có một thằng quáo quáo ở đây nữa. Ben, il fait froid, les gens sortent tard. C'est ça. Vers quelle heure il sort? 10h30, 11h. D'accord. C'est ça la Et raison. maintenant il dort encore? Il dorment? Ils dorment peut-être pas, mais ils restent chez eux. D'accord. Et puis il y en a qui travaillent. D'accord. Et normalement, les gens ici, ils travaillent comme quoi dans la vie? Ils font quoi dans la vie? Bon, ben ici, il y a des agriculteurs, Oui, beaucoup? quelques-uns quand même. Oui, oui. Il y a des ouvriers, mais alors ils travaillent pas à Barjac la plupart, ils travaillent ailleurs. D'ailleurs, d'accord. Donc, ceux qui partent, ils sont déjà partis. Ouais. Ceux qui ne travaillent pas, ils dorment encore chez eux. Il a 26. 9 giờ mấy gần 10 giờ rồi mà chị cảm giác là nó như sáng sớm ở bên mình khoảng 8 giờ ha. Tôi coi thử giá nhà nha. Bao nhiêu một chục? Bao nhiêu một chục, tôi mua sỉ một chục. Để cái chục này cho tôi đi. Giới thiệu cho Một quý vị tòa để quý nha. vị tới mua. Nào, coi coi. Từ trên cao nó xuống. Để em đọc thử nha. Bao nhiêu mét vuông? 449, lại cho nên là 450.000 đi. Là có tới 133 mét vuông. Và có 5 phòng. Có 5 phòng. 5 phòng. Còn cái tòa trên kia 748 là tới 19 phòng, là 9 phòng ngủ và 19 cái phòng, và tổng cộng là 19 cái phòng chức năng, trong đó có 9 phòng ngủ. Trời ơi. Cái này nó quá lớn rồi. Như một cái tòa lâu đài ấy. Như vậy thì tính ra là nhà quá rẻ so với cái vùng của chị. Tại vì em nên nhớ đây là phố, còn chị là ở làng quê. Đây là phố. Phố cổ. Đây những cái nhà như thế này. Khoảng 270.000. Nhà là 96 mét vuông, vườn là 819 mét vuông. Cho nó là tổng cộng là 10.000 mét vuông, 1.000 mét vuông đi. 4 phòng chức năng, 2 phòng ngủ mà chỉ có 269.000 thôi. Vậy là em phải quay lại cái nhà này. Vậy cái nhà này 64 mét vuông mà tới cái diện tích vuông tới 3.500 mét vuông. Bonjour. Bonjour. Qu'est-ce que vous faites accrocher là? Je regarde des prix. Ça vous dérange? Pas du tout. Pas du tout. Merci Si beaucoup. vous avez froid, que vous voulez venir boire un café, vous rentrez. C'est vrai? Ouais. Ah. Et comme ça, en même temps, s'il y a quelque chose qui vous plaît, Oui. je vous fais voir les photos. Des photos? 2 photos, ouais. Rentrez si vous voulez. Entrez. Rentrez. J'achète pas tout de suite vos C'est immeubles. pas Ok, on peut entrer. Với một cái nhà như vậy thì cái ngân sách của nó là khoảng 200.000 euro. Có Le bếp. système de chauffage, on est sur électrique. Oui. Ça, c'est le salon. Oui. Le salon. Wow. Ça, c'est la chambre. Cái phòng khách. Đây là phòng ngủ. Ouais. En fait, aujourd'hui, on a 2 chambres, c'est 2 suites. Oui. C'est-à-dire que vous avez la chambre, Oui. la salle d'eau Oui. et le toilette. Et ça fait combien de mètres carrés? 93 mètres carrés. 93, Ouais. 93 mét. 93 mét vuông. Cuisine.
Không khá là rộng. khá rộng. Cái này là cái diện tích ở thôi, còn cái diện tích xung quanh. Est-ce qu'il y a c'est un appartement ou c'est une Non, maison? c'est une maison de village. Ah, et est-ce qu'il y a Un extérieur? Oui. Non. Non, Non. bên ngoài không có sân vườn. Là, on a l'avantage d'être vraiment dans le cœur du village. Nó ở ngay trung tâm của cái làng. Donc on fait tout à pied. Oui, tout à fait. Il y a des maisons qui sont collées Oui. côte à côte. Oui, Donc, du coup, en fait, aujourd'hui, en termes de quartier, oui. on ne peut pas se dire que demain, vous allez avoir un lotissement devant vos yeux. Vous allez avoir des maisons qui vont se construire. Oui, Vous allez avoir une route qui va passer. Là, Oui. c'est pas le cas. oui, en fait. d'accord. Là, aujourd'hui, ce qui se passe, c'est que en fait, on a des maisons qui sont belles parce que ça reste un beau village. Les rues sont pavées. C'est un village qui est quand même connu Oui. mondialement. Oui, Parce que Barajac est connu par rapport à sa brocante. oui, On a deux. À Pâques et au mois d'août, oui. c'est connu mondialement. Ça vient du monde entier. Aujourd'hui, il y a des gens qui viennent du Japon, de Chine, et qui viennent qu'on appelle Chinés. Ah, Chine. Merci beaucoup. Pas de souci. Bon séjour à vous. Merci. Bonne journée. Bonne journée. Merci. Anh đó, anh thân thiện quá ha. Dạ, anh thân thiện đấy. Cũng không có mắc. Với cái số tiền đó thì ở chỗ của chị á, Dạ. ở Savoie, cái làng của chị thì em không mua được một cái nhà, Dạ. mà em chỉ có thể mua được một căn hộ thuộc diện là rẻ nhất rồi, chất lượng không được cao. Dạ. Ngôi làng này nó cũng phát triển về du lịch, tuy nhiên là nó không có quá đông đúc, không có một cái lượng lớn khách du lịch mà làm cho người ta phải chen chúc lẫn nhau. Và trong mùa đông này á, thì không có quá nhiều khách hàng, cho nên các ảnh cũng rảnh rỗi. Nếu như ảnh không chụp được mình thì ảnh có ai để mà tiếp đón đâu từ hồi sáng tới giờ. Nhưng mà em khá là thích cái nhà mà 180.000 euro mà trời ơi đẹp quá. 64 mét vuông mà tới 3.500 diện tích vườn. Đúng rồi. Thường em tức là cái nhà nhỏ nhỏ thôi lâu cho nó đỡ, nhưng mà có vườn ở trong cây. Đúng rồi, thì nó sẽ dễ thương hơn. Em Quỳnh đang xác định hướng đi. Tại vì em thấy đây là cái Rue du Boc, là nó nằm bên trái mình, vậy là mình đi lên. Ok, đi lên. Mình rẽ trái. Ok, chị đi theo em đó nha. Bữa nay có trợ lý Quỳnh quản lý từ chi tiêu ngân sách cho tới đường đi nước bước, internet, đặt Lo bữa ăn giấc ngủ nữa nha. Bữa ăn giấc ngủ. Lần này á là chị em mình đi đây là đi tìm kiếm cái sự mạo hiểm và những cái điều bất ngờ. Cho nên là hôm qua nay là tụi mình cũng đã, ngoài dự định là tụi mình cũng đã gặp được những cái điều bất ngờ và những mạo hiểm rồi. Sáng nay chạy quá trời kiếm xe buýt, rồi nào là điện thoại không liên lạc được, rồi không có mạng, không có sóng, vân vân. Em đang đặt tên cho cái chuyến đi này là Nam Phương Phiêu Lưu Ký. Nam Phương Phiêu Lưu Ký hả? Nam Phương nó có mục đích của nó. Đúng rồi. Mình cũng hướng vào hướng Nam, thật ra mình cũng đang hướng. Đúng rồi, mình đang đi xuôi dần về hướng Nam. Dạ, nhưng mà cũng hơi phiêu lưu nữa. Đúng rồi. Là Nam Phương Phiêu Lưu Ký. Đúng rồi. Trong cái chuyến phiêu lưu này á, là hai chị em mình không có, chỉ có chuẩn bị những cái thông tin căn bản thôi. Còn ngoài ra thì mình sẵn sàng để đón nhận những cái sự kiện và những con người hoàn toàn là bất ngờ, ngẫu nhiên đến với mình. Nếu mà gặp những cái địa điểm hay là những cái con người nào mà dễ thương thì mình có thể, có điều kiện thì mình sẽ có thể là mình sẽ rẽ hướng và mình sẽ đi tới những cái, mình sẽ đón nhận nó và mình sẽ đi theo nó. Nhưng mà không phải chanh mà nó lại cái trái nó nhỏ nhỏ đỏ đỏ nữa. Cho em xin một chiếc lá. Nó không phải chanh nhưng mà nó giống. Nhưng mà nó vẫn xanh trong mùa này ha. Và nó xanh bên cái khung cửa vàng như thế này dễ thương quá. Để cho nó xanh vào mùa đông. Nó dễ thương quá. Thỉnh thoảng mình nghe tiếng chim đập cánh, ngoài tiếng chim đập cánh và tiếng của hai chị em mình không thấy tiếng nào nữa cả. Mới nãy mình đứng. Hồi nãy mình ở trên cao, còn bây giờ mình đi xuống thấp. Không sao, mình chưa tới Monsieur Le Maire cũng được, không sao. Dạ, nó Monsieur Le Maire phải leo lên trên kia. Wow, nó đỏ rực nè, em thấy không? Cây sorbet japonais mà trong tiếng Việt mình kêu là cây tro núi. Và ở trên cái xứ của chị đó, ở Savoie thì cái mùa này là nó rụng hết lá rồi. Và nó chỉ còn lại trơ lại những cái chùm trái màu đỏ hoặc màu cam. Màu đỏ hoặc màu cam, nhưng mà em biết sao không? Nó nổi lên trên cái nền tuyết trắng á. Rất là đẹp luôn. Đây chứ, ở trên đó người ta phơi đồ em thấy không? Phơi đồ kìa.
quá trời quá đất kìa. Bonjour. C'est joli votre maison. C'est charmant. J'adore ça. Bonne journée à vous. Merci. Wow. Trời. Coi nè cái con đường đá, vách tường đá, đường đá, lát đá và những con hẻm đầy đá. Tưởng lúc mà mình mặc cái áo dài á, xong mình chặt rất là đẹp luôn á. Trời ơi là trời. Coi nè, những cái con hẻm đều bằng đá hết. Wow. Tường đá, nhà đá, lát đá. Thôi từ từ. Bây giờ nha, theo như chị thấy á, là mình đi thì hết cái con đường này đi cái đã. Coi thử nó dẫn mình tới đâu. Rồi sau đó mình sẽ quay ngược lại. Nếu nó hết đường rồi mình quay ngược lại. Đồng ý không? Trời ơi, một cái con đường ba bên bốn phía đều là đá mà nó sạch sẽ vô cùng em ha. Em thấy đường làng nè. Vô cùng sạch sẽ. Cái làng này gọi là làng bio đúng không chị? Đúng rồi, cái anh á. Đúng rồi. Hóa học cũng như là bảo vệ môi trường đó. Đúng rồi. Và những cái sản phẩm làm ra ngôi làng này thì đều là không có chất hóa học. Bức tường thành bằng đá như thế này. Thay vì người ta làm hàng rào bằng cây thì ở đây người ta cũng làm bằng đá luôn. Thành tường thành bằng đá để coi thử. Mình spy thử trong đó nó có cái gì. Rất kiên cố. Chị spy thử trong đó có cái gì. Chị có thể thấy được gì trong khu vườn này. Không thấy cái gì hết á. Từ xa quá chị không thấy gì hết. Vậy hả? Em đoán vậy. Mình thấy cậu vậy. Bonjour. Vous êtes des enfants? Oui. Ils sont des enfants. Encore bébé mais. Frères et sœurs. Frères et sœurs. Hai anh em. Hai anh em, hai chị em. Mais ils sont différents. Un peu différents. Lui, il ressemble au papa et elle à la maman. D'accord. Này giống ba, này giống mẹ. Il s'appelle comment? Kimbo Kimbo. et Ume. Ume. Nó tên Ume. Nó tên Ume. Ume nên là cái tay nó Tay Ume hơi cập. Oui, mais ils ressemblent un petit peu là. Ils sont très sympas. Ils sont un peu craintifs encore. D'accord. Mais ça va venir après. Vous venez d'où? Haute-Savoie. Oui, non, mais votre Việt Nam. Vietnam. Oui, nous sommes vietnamiens à. Quỳnh có bạn rồi. On trouve les amis, des copains copines. Des copains copines. Dễ thương quá. C'est le gros bâtiment là. Oui, c'est le château. Voilà, vous pouvez faire le tour, vous passez par là. Oui, merci beaucoup. Bonne journée à vous. Merci vous aussi. Et les chiens aussi. Ume, nó tên là Ume. Tên là Ume. Ume. Ume làm gì vậy? Ume làm gì vậy? Sao con nói gì? Sao con làm gì? Con làm gì? Ume lắm ạ. Dễ thương quá đi. Il s'appelle comment déjà? Kimbo. Kimbo. Et moi je m'appelle Kim Toàn. Donc Kim Toàn et Kimbo. Oui, voilà. Merci. Bonne journée. Kim Toàn et Kimbo. Kim Quỳnh. Kim Toàn et Kimbo. Et puis Ume. Đây, liberté, égalité, fraternité đây. Chắc cổng ở đây. Cửa vào ở đây. Wow, đây là cái khoảng sân trước cái tòa thị chính đây các bạn. Và kia là cái lâu đài hồi nãy mình viếng đó. Dạ, mình thấy cái tháp chuông đó. Mình thấy tháp chuông á. Cái khoảng sân rộng ghê á. Ha. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ Tổ chức là những cái sự kiện ở những cái khoảng sân như thế này. đúng rồi. Thường thì nó là một cái không gian mở, nó không có tường thành bao quanh như cái khu này, và người ta tổ chức cái chợ làng cũng như là những cái festival, những cái hội làng á ở trong khoảng sân này. Nhưng mà ở đây chị không nghĩ ai sẽ đi chợ ở đây đâu. Những sự kiện thôi. Văn hóa đó. Đúng rồi. Đây là Ok. Zoria. cái cửa vào đó là. Đúng rồi. Bonjour. Bây giờ là 10:50. Ok, on a le temps. Voilà. Tiens. Merci. Mình sẽ gặp cái cô thư ký. Mình gặp cái cô thư ký của Monsieur le maire trước. Association de commission. Để coi thử làm sao mình. Đẹp quá em. Đây là cái
tòa thị chính mà nó nằm bên trong cái tòa lâu đài. Bản thân cái tòa nhà này là một cái tòa lâu đài. Coi cửa nè. Cái này là nếu mà gõ cửa thì sẽ cắm này gõ bung bung. Đúng rồi. Em gõ vô đó, em cầm đó em gõ nè. Thì nó cũng hình mỏ neo, em thấy không? Nó có hình tương tự, cũng hơi tương tự. Đây là cái Chốt cửa. Dạ. Chốt cửa. Nhưng này coi nè, này không biết là từ cái đời nào rồi. Cái gỗ này chắc ngày xưa gỗ sợi lắm thôi. Cái này nó lâu đời rồi người ta vẫn giữ, kể cả là nó đã cũng hư hỏng một chút xíu rồi. Cái này Tiếng cái hồng này. Cái khô không? Wow. Cái hội trường có ghế có bàn rộng mênh mông mà không thấy có ai hết. Wow. Hội trường. Ok. Toilet. Mình đi lên. Wow, cái cầu thang đá này. Cầu thang này không phải xi măng mà cầu thang bằng đá. Tường thớt đá. Nó cũng đủ rộng rãi, nó là một cái tảng liền. Tảng đá liền như thế. Đây là cái cửa mình nhìn ra cái khoảng sân nè. Ở đây thì Accueil, Access Bureau. Nhưng bữa nay cái cô thư ký cũng nghỉ, bữa nay đóng cửa. Wow. Mình chưa bao giờ thấy một cái tòa thị chính nào mà nằm trong một cái lâu đài cả. Họ thật là may mắn á, khi họ sống trong một cái không gian đầy di sản văn hóa của từ đời xưa để lại. Làng mình thì cái tòa nhà nó cũng bình thường thôi. Tòa nhà cũng bằng đá nhưng mà nó không có được giàu tính di sản như thế này. Đúng ngày hôm nay là ngày 16. Personnel en grève. Cái cô này cô cũng tham gia là đình công để phản đối cái chính sách nghỉ hưu ở tuổi 65 của ông tổng thống Emmanuel Macron á. Bản thân cổ là tham gia đình công và cổ thông báo trước là bữa nay thứ năm ngày 16 tháng 2 2023 là cổ đóng cửa, không tiếp khách. Bữa nay cổ đình công. Giờ mình bước lên cái đó thử coi. Đây là cái công đoàn về nước kia đó. Nếu mà họ đi vắng thì mình sẽ để lại thông tin ở cái cô secrétaire, cô thư ký, nhưng mà cái cô thư ký cổ đã đi đình công bữa nay rồi. Cái này là công nhân viên chức nhà nước cũng tham gia đình công và phản đối chính sách của tổng thống. Bất cứ ai mà đều có thể đưa lên được cái ý kiến của mình. Đúng rồi. Cái tiếng nói của mình. Và dạo này thì do cái sự thay đổi về chính sách cái độ tuổi nghỉ hưu, ông tổng thống Emmanuel Macron đã tăng cái độ tuổi nghỉ hưu lên tới 65 tuổi, cho nên là rất là nhiều người họ phản đối và họ đình công, họ không làm việc để lên tiếng phản đối. Ui, từ đây mà mình nhìn ra những cái mái ngói ngoài kia nó đẹp lắm em. Chị thích nhìn những cái mái ngói như vậy. Có cái khoảng sân này nữa nè. Là mùa đông mình tổ lâu chức đài tiệc ở dưới, còn mùa hè mình tổ chức tiệc ở trên. Họ làm cái bố cục nó không có bị cứng nhắc. Đúng rồi, mặc dù chất liệu là đá rất cứng. Nhưng mà khi họ xây cạnh nhau họ vẫn tạo ra những cái không gian và không có làm cho nó bị ngột ngạt đó. Đúng rồi. Ok, giờ mình đi xuống. Trên này là có một cái xưởng vẽ và một cái xưởng học nhạc. Để thôi mình đi xuống được rồi. Bản thân nó làm việc ở trong cái không gian này thấy cũng thích quá hay em. Thực ra chị thích hơn là những cái tòa nhà mà mới mẻ sáng choang, những cái tòa nhà hào nhoáng sáng choang của thời hiện đại á. Cái không gian họ xây gì có ánh nắng và nó cũng mở. Không có bị nó thoáng, mặc dù là nó là cái công trình từ cổ xưa nhưng mà nó lại rất là thoáng và rất là sáng, đầy ánh sáng. Không có như là những cái bức tường, 4 cái bức tường mà thấy giống như một cái hộp. Đúng rồi. Nó là bố cục rồi nó sẽ làm những cái chi tiết. Nó rất là uyển chuyển. Mặc dù cái trần đây này là họ khắc những cái đường. Họ làm rất đơn giản nhưng mà nó vẫn có đó là em biết đó gì không? Đây là cái cầu thang nè, tầng trên nè. Cái mái của cái lối đi mình đây chính là cái cầu thang của cái tầng trên. Người ta làm những cái mái vòm để cho nó tránh đi cái độ cứng nhắc của Đúng rồi, người ta làm nó uyển chuyển hơn. Mà nó trường tồn với thời gian hả? Bonjour monsieur. Est-ce que vous êtes monsieur le maire? Comment? Non, est-ce que vous êtes monsieur le maire? Je suis pas monsieur le maire. Ah non. Dites-moi ce que vous cherchez. Je cherche monsieur le maire.
Oui, Ông ấy sẽ cho mình cái số điện thoại của Monsieur Le Maire. Ici, c'est une mairie qui est on va dire, orientée à gauche. Le maire est communiste. Oui. Il est communiste? Oui, il est communiste, mais écologiste. Ah, Il écologiste. est plus écologiste, je pense, que communiste. Ah, mais il fait allier avec des communistes, Oui, la mais bon, partie. c'est quelqu'un qui est très ouvert, très intelligent et très ouvert sur la commune. Ah, il fait d'accord. beaucoup de choses très intéressantes. Ah, mais c'est bien. Toute la C'est mairie vrai. est fermée aujourd'hui parce que Ah. c'est la grève pour protester contre La loi de... la nouvelle loi sur de retraite. pour repousser l'âge de la retraite. Oui, Voilà. c'est ça. C'est pour ça qu'ils font une... Oui. Mais sinon ici, pour répondre à votre question, Oui. vous avez une salle des fêtes qui est ici. Oui, une salle de fête. En dessous, vous avez une grande bibliothèque. Ah, en dessous. Oui, Sous. non, mais vous pouvez descendre, vous descendez par là, Ah, d'accord. ici, à droite, Oui. ou par ici ou par là. Ah, d'accord. Ici. Vous avez une bibliothèque qui est juste ici en dessous, Oui. et là, il y a un cinéma. Ah, En dessous. ou en dessous aussi. Aussi, en dessous, dans D'accord. les caves du château. Ah, d'accord. Ici, il y a des salles d'exposition. Ah, après, d'accord. Et au-dessus, c'est les services administratifs de la mairie. Ah, d'accord. Merci. Voilà. Mais vous faites pas la grève aujourd'hui. Vous faites pas. Ah, moi, je fais pas grève. Moi, je suis retraité. Ah. J'habite Barjac. Ah, d'accord. Mais vous faites pas la grève pour les plus jeunes, les jeunes. Non, Participez pas. moi, je participe pas. Moi, j'ai pris ma retraite à 67 ans. Ah, Et non 67 ans. pas à 67. Ah oui. Donc, Ah. Ouais. j'étais content de travailler jusque-là. Et même si Ah, d'accord. j'aurais pu même continuer encore un peu. Ah, d'accord. Oui. On pouvait choisir à l'époque dans des professions libérales. Oui. Quand vous êtes en profession libérale, Oui. c'est-à-dire docteur, architecte, Ah. avocat ou des choses comme ça, Ah, vous travaillez à l'époque jusqu'à 65 ans. oui. Et c'est les salariés qui pouvaient partir en retraite à 60 ans. Oui. Ah, d'accord. mal. Mais vous travailliez comme quoi dans la vie? Moi, j'étais architecte. Architecte. Voilà. Oh, waouh, c'est pour ça vous connaissez bien. Ah oui, j'ai une question. L'architecture, le style ici, c'est quoi comme... Ah bah, c'est surtout ce qui reste, c'est surtout Renaissance. Ah, À Renaissance. l'époque de la Renaissance. oui. D'accord. Ah, parce que vous étiez au Vietnam, donc comment vous sentez sur le pays Vietnam? Est-ce que vous aimez le Vietnam? Ah oui, il y a très longtemps que j'étais au Vietnam. Ah, c'était quand? C'était pratiquement la première ou la deuxième année que c'était ouvert au tourisme. Ah, oui. C'est donc dans les années 78 ou 79. Ah, c'est trop Donc, longtemps. donc. c'est très longtemps. Ah. Et le pays, est-ce qu'il est, Ah oui, oui. genre, il est joli pour vous? Ah oui, c'était magnifique. Ah. Moi, j'ai beaucoup aimé. Ah. Mais qu'est-ce que vous n'aimez pas au Vietnam? Les Bah, gens, moi, la j'aimais bien, culture? j'adorais. Je trouve que les gens étaient très ouverts, très sympas. Oui. Et j'adorais la cuisine aussi. Ah, Et puis les filles. Les filles étaient belles. Ah, Non, c'est elles sont vrai très belles. Ouais, elles étaient très belles. oh, elle doit être très contente. Non, c'est un beau pays. Oui, c'est un beau très, très pays. beau pays. Oui. Continuez à Conseil. visiter le village. Oui. Passez dans toutes les petites rues, vous allez voir. D'accord, merci beaucoup. Dans les petites rues comme ici, vous Oui. tournez ici là à droite, vous refaites le tour. Vous Oui, allez voir, c'est magnifique. comme d'accord, merci beaucoup. Au revoir, bonne journée. Ok, on y va. Giờ mình sẽ đi qua cái cửa này và mình sẽ đi xuống cái ở phía dưới cái sân này. Đó là một cái thư viện Dạ. rất là rộng với lại một cái cinema, một cái rạp chiếu phim. Dạ. Ở đâu đâu cũng thấy toàn là lát đá, đá là đá, tường nhà đá, lối đi đá, những bậc thang bằng đá. Ôi, một cái vẻ đẹp của thiên nhiên, của trường cửu, biểu tượng của sự trường cửu. Wow. Ôi, chị sẽ rình rập cái khoảng sân này. Cái gì đây? Các bạn thấy cái bức tường nó dày không? Cái cửa sổ nó chìm sâu bên trong, cái này nó chắc cũng nửa mét đó. 4 tấc, một nửa mét gì đó ha. Gần Gần 1 mét đấy chứ. gần 1 mét đó hả? Làm gì tới 1 mét em? Cũng rộng ấy chứ. Ừ, rộng, sâu, cái bức tường nó dày, có nghĩa là bức tường nó rất dày luôn. Cái cửa sổ nó chìm ở trong đó, nó thụt ở trong đó. Còn ở đây chúng ta coi thử, mình có thể spy cái khoảng sân của người ta không? À, Jardin Secret, một cái ngôi vườn bí ẩn. Họ để cái bảng là ngôi vườn bí ẩn.
Có một số loại hoa nhưng mà ở đây nó ấm nè em, cho nên là cây cối người ta để ngoài nó vẫn không bị giá lạnh, không bị ấy, chứ chỗ nhà chị mà để bên ngoài vậy là nó chết queo hết rồi. Dạ. Ở dưới đây thì chỗ nhà chị rồi em thấy có 5-6 độ, ở đây tới 10 mấy độ rồi. Mười mấy độ. Đó là bây giờ mấy giờ rồi em ha? 11 giờ 20. Ok, 11 giờ 20, không biết Monsieur Le Maire ông đã đi ông đã đình công à, không biết ông có đi ra ngoài đường để biểu tình hay không. Nếu mà ông đi thì ông đã về hay chưa? Rồi cũng sắp tới giờ ăn của ông rồi, không biết mình có thể gặp ông vài phút được không? Đúng rồi, để ông dẫn dắt mình đi tham quan một chút xíu. Wow, cái chỗ này nó có cái hồi sáng mình thò ra ở chỗ này phải không? Đúng rồi, sáng mình đi đây, mình đi vòng hướng kia. Đúng rồi. Đúng rồi, hồi sáng chị gặp con chó ở đây nè. Có một con mèo tam thể đi lang thang đằng kia. Mịn màng quá nha. Mịn màng mà tính về ta hay sao? Khuôn mặt đó. Mềm và mịn. Mềm và mịn. Lady Kim gì? Kim Bu hả? Kim Bư. cái Lady Kim Bu nghe nó kỳ quá à. Lady Kim Bư. Trời, cái chỗ này nó làm cho chị có cảm giác là mùa hè hơn là mùa đông á em. Đây là cái thư viện và bên cạnh nó là cái rạp chiếu phim. Tuy nhiên có vẻ như là cái thư viện này nó đã đóng cửa rồi. Gặp lại tour guide nè. Bỏ đi không một lời chào giả biệt. Nó đi ra rồi. Nó biết là mình hướng dẫn mình tới đây thôi. Chị vô chưa? Vô chị vô rồi. Ok, cảm ơn em. Trong này hơi xe ha. Giống cái chỗ hồi nãy quá vậy. Không phải. Cinema nè. Vô coi thử coi. Đây là cái rạp chiếu phim của cái làng. Đóng cửa. Trời ơi. Ở đây là giá full đó là 5, còn những cái đối tượng được giảm giá từ 18 tuổi trở xuống nè, sinh viên dưới 26 tuổi nè, rồi những người mà khuyết tật vân vân thì giá chỉ có 3 euro thôi. Rồi bữa hổm mà mình đi coi bao nhiêu? Bữa mình đi coi Avatar là 15 euro. Ở đây có 3 đồng. Tất nhiên rồi. Nhưng mà nó cũng Babylon là cũng mới rồi nè. Babylon là phim mới nè. Là hôm bữa mình xem cái kia là do có tiếng Anh. Đúng rồi, bữa đó là cái giọng tiếng Anh và chỉ có chạy phụ đề tiếng Pháp thôi. Ôi mà đây 3D là 6 euro rẻ quá. Là phim 3D hả? Phim 3D là 6 euro, phim bình thường là 5 euro. Ôi rẻ quá. Rẻ mà. Mà chị thấy ở trong làng có rạp chiếu phim là ngon rồi em ơi. Rồi cái mái nhà nè. Một cái vòm cong bằng đá chạy dài. Coi thử bên này, trong này có cái gì? Họ nói là có một cái thư viện. Có cái bàn đánh bi-lắc. Có cái bàn đánh bi-lắc. Ở đây họ tổ chức những cái lễ hội giao lưu văn hóa hay là chiếu phim gì nè. Đây là vùng Mỹ Latin này và năm 2020. Năm 2022 thì lại có về lễ hội văn hóa do Nhật Bản. Cái gì đây? Đi bộ ở Vạn Lý Trường Thành Trung Quốc này. Au cinema hay phim Trung Quốc, Hàn Quốc kìa, Tây Ban Nha. Chính người làng họ nói rằng đây là cái ngôi làng ở nông thôn thôi. Ban đầu chị còn tưởng nó là một cái thị trấn nhỏ, tại vì cái cách mà người ta xây dựng á, cái trung tâm làng nó có một cái quần thể, nhà cửa có lâu đài như vậy thì nó lớn và nó bề thế hơn ngôi làng của chị rất nhiều. Và đồng thời là nó cũng có khá là nhiều tiện ích, nó có thư viện, nó có rạp chiếu phim, nó có quán xá, có phòng trà, có tiệm bán hoa. Những cái đó ở trong ngôi làng của chị nó cũng có, nhưng mà nó không có rạp chiếu phim và
và không có cái gì ta, không có có thư viện mà không có rạp chiếu phim. Còn đây thì có tất cả. Nhưng mà trong làng chỉ có bảo tàng. Ở đây cũng có bảo tàng, đằng kia có bảo tàng nghệ thuật kìa. Mình nhìn vô mình thấy quá trời đầu sách nè ha. Làng nào ở Pháp thì chị nghĩ chắc những cái ngôi làng mà quá nhỏ thì nó mới không có thư viện thôi. Còn hầu hết các ngôi làng mà ví dụ như khoảng 1.000 dân trở lên nó đều có thư viện cả. 1.000 dân là có thư viện rồi. Mà thậm chí những cái ngôi làng nhỏ hơn họ vẫn có thư viện, hoặc nếu mà họ không có thư viện nơi đó thì họ sẽ có gọi là thư viện lưu động. Những cái người sống trong cái ngôi làng này họ rất là may mắn, tức là họ sống trong những cái di sản lịch sử lâu đời, những cái ngôi nhà đẹp đẽ bằng đá như thế này, bằng đá mà thấy không, nó băng như hàng gạch vậy đó người ta làm. Và đồng thời là tất cả các cái tiện ích không chỉ là căn bản của cuộc sống mà kể cả những cái tiện ích về giải trí, về phát triển con người nó đều có cả. Đây bưu điện nè. Nhưng mà có một cái là sáng nay không biết là mình có đến trễ quá không, nhưng mà em không thấy con nít. Nó đi học rồi. Không, les vacances. Có thể rằng là nó đã đi nghỉ chăng? Sáng giờ em không thấy một đứa bé đâu hết. Hồi sáng thì lạnh quá. Hồi sáng thì lạnh quá. Bonjour madame. Bonjour. Excusez-moi. On est des touristes et puis ma copine m'a dit pourquoi il n'y a pas des enfants ici. Ils sont où? Si, il y a des enfants, mais ils sont. Mais aujourd'hui, c'est grève aussi en même temps, donc. Ils restent à la maison ou ils Ouais, aujourd'hui, ils sont plus à la maison parce qu'aujourd'hui, c'est grève. Ah, C'est d'accord. pour ça que vous en voyez pas, je pense. Je pense que peut-être ils jouent dehors, non? Les enfants, ils jouent pas dehors. Franchement, aucune idée. C'est vrai? D'accord, merci. Allez, bonne journée. Bonne journée. Voilà. Bữa nay là cái ngày biểu tình, thành ra là mà đợt này là đợt nghỉ hè, nghỉ đông. Cho nên là trẻ con nó ở nhà. Trưa nắng lên ấm áp rồi đây nè. Mà vẫn không thấy cháu nào thò ra, trừ một vài kim bô và kim bu và kim bư và kim tỏn. U mê với kim tỏn với kim quỳnh ở đây thôi chứ không có kim nào khác. Cái gì đây? 2 con tông hay 2 con hạt. Đây một khu vườn. Đúng rồi, phong cách rất là châu Á nha. Người Nhật hay sao hả? Có thể lắm nha. Đó, ở trong kia còn có một cái bức tượng một cái cô, đúng là một cô gái, một cái bức tượng cô gái. Wow. Và có tre này, em thấy tre không? Em đoán đây là của người Nhật. Không biết nhưng mà có 2 con hạt. Sao mà cái gimbal giờ nó không? Đây có 2 con hạt giống như là 2 con nó đứng ở đình á. Chùa Việt Nam là, và cái mái nhà kiểu kia là kiểu Á Châu quá hả? Em thấy kiểu Nhật, kiểu Trung Quốc gì á. Và kể cả những cái cầu thang nè, tay vịn nè. Nhìn rất là châu Á, rất là Á Đông. Hôm nay là họ nghỉ lễ biểu tình hết nên là có vẻ như nhà hàng cũng không mở cửa. Nhà hàng không mở cửa, không có ai ở đây cả. Chắc là nhân viên của nhà hàng cũng đi biểu tình rồi, cũng đình công rồi. Cái nhà hàng em không thấy nhộn nhịp của sự ăn uống ở ngoài. Có nghĩa là người ta đóng cửa hết để đi đình công. Đình công là không chỉ là đình công công việc của nhà nước mà đình công luôn kinh doanh của mình. Không có nhân viên họ đình công thì lấy đâu mà nhà hàng mở cửa, không có người làm. Họ tham gia phong trào thì không có người làm. Đình công nó giống như là một cái ngày nghỉ, người ta có thể người ta thông báo với nhau là nghỉ. Cái cây này nè, em thấy nó giống cây rau má không? Đó, hồi chị mới qua chị cứ tưởng nó rau má, với có một loại nữa nó giống cây rau má ghê á, nhưng mà không phải, nó rất là mượt, dày. Nó xinh quá hả? Nó có vẻ rất là tươi tốt. Tạm biệt ngôi làng Barjac ở cái tỉnh gọi là Gap. Và cái ngôi làng này á, thì nó nằm ở biên giới của cái tỉnh Ardèche. Nó không phải nằm trong Ardèche. Barjac, một cái ngôi làng cổ và với cái kiến trúc của thời phục hưng, và đặc biệt là nó xây toàn là bằng cái chất liệu là toàn là đá thôi. Nhìn xung quanh ba bên bốn phía chỉ toàn là đá. Sáng nay hai chị em mình đã đi trên những cái con đường lát đá bên cạnh những bức tường lát đá và những cái cổng rào bằng đá, và nó mang lại một cái màu sắc khác, một cái nét văn hóa khác. Nó cũng làm thay đổi. Hy vọng là các bạn cũng thích cái ngôi làng cổ này. Bây giờ hai chị em mình sẽ đi qua một cái ngôi làng khác cũng ở cái khu vực Ardèche, tức là cái tỉnh nó giáp ranh với cái ngôi làng này. Nó gần đây thôi, từ đây tới đó thì cũng khoảng mất vài chục phút hả? Chắc khoảng 20 phút thôi. Khoảng 20 phút.
Và đó là một trong những cái ngôi làng mà được xếp hạng là những ngôi làng đẹp nhất nước Pháp. Mời quý vị và các bạn cùng đi với chị em mình nha.